Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Lúc này Thẩm Trường Quân thay đồ xong bước ra, cô ngại ngùng hỏi, mình thật sự phải mặc như vậy đi hẹn hò sao? Mấy người bạn thấy Thẩm Trường Quân bước ra, ánh mắt sáng rực đáp, đương nhiên, lần đầu hẹn hò, đương nhiên phải chuẩn bị kỹ một chút. Chúng mình là quân sư của cậu, lúc nào cậu cũng có thể báo cáo tình hình ở tiền tuyến, bọn mình sẽ chỉ đạo cho cậu. Phương Phương vừa nói còn vừa giúp cô trang điểm thật xinh đẹp. Tiếp theo là quân sư phối đồ Tiểu Minh, cô liên tục hỏi Thẩm Trường Quân, người đàn ông đó tên là gì? Bao nhiêu tuổi, ghét gì, yêu mấy lần rồi, thành thật hay không, đẹp trai không, ôn nhu không, hay là bá đạo, biết hát không, biết nấu ăn không, tiền tiết kiệm bao nhiêu, tốt nghiệp chưa, là học sinh trường chúng ta sao, cậu và anh ta sao lại quen nhau, nhân phẩm thế nào, các cậu ai tỏ tình trước, các cậu có suy nghĩ gì cho tương lai không? Thẩm Trường Quân nghe vậy liền bối rối, nóng quá. Tiếp theo là những chai nước hoa bay xung quanh cô. Quân Quân đứng yên, từ mấu chốt của yêu đương là nói, ai tim đập loạn trước là người ấy thua, chỉ cần có chúng mình ở đó nhất định sẽ khiến cậu thành người thắng. Sau khi hoàn thành một màn pháo hoa chúc mừng Thẩm Trường Quân, chúc buổi hẹn hò lần này cậu có thể thắng, nhớ nhất định phải chụp ảnh chung, để chúng mình nhìn xem người đàn ông đó như nào. Bên dưới ký túc xá Cửu Thiên Dạ đã đợi sẵn, Thẩm Trường Quân vui vẻ vẫy tay. Đợi lâu chưa? Em đây, Cửu Thiên Dạ đáp, không lâu. Hai người lên xe, Thẩm Trường Quân đỏ mặt, bề ngoài tỏ ra trấn định, chúng ta đến công viên chơi đi. Cửu Thiên Dạ cũng tình trạng y chang, được. Lúc này trái tim hai người đạp mạnh như sắp bùng nổ, hồi hộp quá. Thẩm Trường Quân cố dùng lực kéo dây an toàn trên xe, nội tâm cô gào thét, càng hồi hộp càng run, dây an toàn sao lại bị kẹt rồi? Cửu Thiên Dạ thấy vậy chủ động tới gần khiến cô kinh ngạc. Hả? Thẩm Trường Quân càng trở nên bối rối. Đến rồi, đoạn cao trào trong phim thần tượng kinh điển, anh ấy giúp mình thắt dây an toàn sao? Gần quá. Cửu Thiên Dạ lúc này bị dây an toàn chặn lại nên không với tới, tình huống ngại ngùng. Cửu Thiên Dạ nội tâm gào thét, xong rồi, không động đậy được, quên mất bản thân còn thắt dây an toàn. Cửu Thiên Dạ cố hết sức nhưng sờ không đến. Thẩm Trường Quân thì ngại ngùng che mặt, gần quá. Cửu Thiên Dạ cũng che mặt, ngượng quá. Cuối cùng chiếc xe cũng khởi động. Thẩm Trường Quân nghĩ lại mấy lời nói của chị em. Quân Quân à, các cậu vừa bên nhau, phải tìm nhiều chủ đề chung để nói, tình nhân với nhau nói chuyện về chủ đề phong hoa tuyết nguyệt. Nghĩ đến chủ đề chung, Thẩm Trường Quân liền mở miệng hỏi, dạ, chị Phi Phi nói thế giới hiện đại và thế giới tu chân là hộ ứng, cho nên Hàn Tiêu có hai đại thần khí, lại có thiên mệnh ủng hộ, vậy anh ta ở hiện đại cũng có thể là người giác ngộ đi. Cửu Thiên Dạ lúc này cũng nhớ đến lời Phi Phi, giáo sư, các cậu mới bên nhau, nên nói chuyện con gái thích, nên tạo ra một không khí ấm áp. Cửu Thiên Dạ nghĩ thầm, chuyện con gái thích, vậy thì thuận theo em ấy là được. Anh liền nghiêm túc đáp, đúng, bây giờ bên phía chính phủ không có số liệu của Hàn Tiêu, vì vậy bọn anh dự đoán anh ta có thể đã gia nhập một tổ chức phản đồ nào đó. Thẩm Trường Quân cũng nghiêm túc đáp lại. Cửu Thiên Dạ tiếp tục nói, cho nên có em gia nhập kế hoạch ít, điều tra người dị năng có giác ngộ, có thể tra được tung tích của Hàn Tiêu ở hiện đại. Mấy chị em của Thẩm Trường Quân nghe vậy thì hoảng hốt, không ổn rồi. Trên màn hình điện thoại là tin nhắn đối thoại với mọi người, các cậu đang trên đường à, các cậu nói chuyện vui vẻ không? Thẩm Trường Quân dép lại, chúng mình nói chuyện xếp hạng thành phố có nhân tài trong những năm gần đây và phân tích án mất tích kỳ lạ của con người, chúng mình tính đoán có thể có liên quan đến nhóm người đặc biệt. Phương Phương dép lại, đừng nói chuyện nghiêm túc này, cậu nên nói chuyện xảy ra thường ngày với anh ấy, ví dụ như gần đây muốn nuôi con mèo dễ thương, hoặc là phát hiện tiệm bánh ngọt nào mới ngon, như vậy lần sau các cậu mới thuận lý thành trương đến cà phê mèo hay là tiệm bánh ngọt. Thẩm Trường Quân liền dép, cuộc sống gần đây của mình chính là có liên quan đến người mất tích ở thủ đô, vì mình đang điều tra tổ chức thần bí. Phương Phương gửi một chiếc meme ngại ngùng, cả ba đọc xong mà sốc luôn. Thẩm Trường Quân đang nói gì vậy? Cậu ấy có phải bệnh năm lớp 11 tái phát không? Phương Phương thở dài, bỏ đi, đợi sau khi cậu ấy và bạn trai đến công viên thì chúng ta lại chỉ đạo online. Lúc này chuông điện thoại reo lên, Thanh Mai Trúc Mã của Thẩm Trường Quân gọi điện đến, là Vạn Diệu Thần, nam sinh 2 ngày trước điên cuồng tìm Thẩm Trường Quân để lại điện thoại cho mình, nói có tin tức của Thẩm Trường Quân thì liên lạc với cậu ta. Phương Phương bàn tay run rẩy, Trúc Mã của Thẩm Trường Quân gọi điện thoại tới rồi, cô bối rối chạy qua chạy lại. Xong rồi, mình phải làm sao đây? Tiểu Minh liền nói, chuyện này có gì đâu, cô nói với anh ta. Thẩm Trường Quân tìm thấy rồi, không phải là ok rồi à? Phương Phương quay sang nói, Trúc Mã đó gần đây lo lắng cho tung tích của Thẩm Trường Quân như vậy, hắn nhất định thích cô ấy, nhưng sau khi Thẩm Trường Quân quay về căn bản không liên lạc với hắn, giờ lại đang hẹn hò với bạn trai mới quen, lỡ Trúc Mã đó sau khi nghe được nổi điên thì sao? Tiểu Minh ghé sát lại xem, nhưng tôi nghe nói Thẩm Trường Quân tỏ tình bị từ chối rồi mà, anh ta chắc chỉ coi cô ấy là bạn thôi. Hoa Hoa liền kêu, lấy điện thoại ra đây, đưa cho tôi đi. Rồi cô liền bắt máy, alo, anh là Trúc Mã Vạn Diệu Thần của Thẩm Trường Quân đó đúng không? Phương Phương một bên lo lắng, Tiểu Minh liền vỗ vai an ủi cô, không cần lo, Hoa Hoa sẽ giải quyết ổn thôi.
Hoa Hoa trực tiếp nói, Thẩm Trường Quân cô ấy đã về rồi, giờ đang cùng bạn trai mới quen tới công viên ở ngoại ô phía đông rồi. Nghe vậy hai người kia sợ hãi, vội sang kéo tay cô ra. Hoa Hoa cậu đang làm gì vậy? Cô thế này là muốn tạo ra tu la chàng à? Hoa Hoa tự tin nháy mắt, chính là muốn tạo ra tu la chàng đấy. Thẩm Trường Quân và bạn trai cô ấy giờ đang cần sự trợ giúp, và lại tôi sớm đã không ưa cái tên trúc mã đó của Thẩm Trường Quân rồi. Sắc mặt Hoa Hoa dần trở nên đáng sợ, ỷ bản thân là giáo thảo, nếu đã từ chối lời tỏ tình của con nhà người ta rồi, thế còn quấn lấy làm gì? Huống hồ, làm gì có truy thê hỏa táng tràng, chẳng qua không chịu thua không cam lòng mà thôi. Cha nam thì nên bị ném vào trong hỏa táng tràng đốt thành mảnh vụn, đừng có lại ngoi lên nữa. Chuyển cảnh tới cổng công viên, Thẩm Trường Quân mỉm cười nói, dạ dạ em đi mua vé, anh ở đây đợi nhé. Được, nhân viên bán vé nhiệt tình nói, gần đây công viên chúng tôi có bán vé tình nhân đó, mua vé thứ hai giảm 50%. Thẩm Trường Quân thích thú, khuôn mặt cô tràn ngập hạnh phúc, sau này mình cũng là người có thể mua vé nửa giá rồi, vị ngọt của tình yêu cũng quay tới chỗ mình rồi. Thẩm Trường Quân mua vé xong quay lại thì thấy một đám em gái ngọt ngào đang vây quanh Cửu Thiên Dạ. Anh đẹp trai có thể add WeChat không? Anh đẹp trai một mình ra ngoài chơi hả? Chúng ta có thể đi cùng nhau đó. Thẩm Trường Quân cả mặt bí xị. Cửu Thiên Dạ mở miệng, xin lỗi tôi đã có. Chưa kịp dứt lời, Thẩm Trường Quân chạy tới khoác vai dựa đầu vào vai Cửu Thiên Dạ. Xin lỗi, anh ấy đã có bạn gái rồi. Thẩm Trường Quân liền nắm chặt lấy tay Cửu Thiên Dạ, đi thôi chúng ta đi chơi. Mấy cô gái kia nhìn theo Cửu Thiên Dạ mà tiếc nuối, đáng tiếc ghê, anh đẹp trai đã có người đẹp làm bạn gái rồi. Lúc này họ lại để ý thấy Vạn Diệu Thần đang loay hoay tìm kiếm. Này mọi người xem, nam sinh đó cũng rất đẹp trai đó, nhìn có vẻ là tới một mình á. Vạn Diệu Thần lúc này đang lo lắng tìm kiếm. Cô ấy ở đâu vậy? Mấy cô gái kia liền tiến tới, anh đẹp trai, anh một mình tới chơi hả? Vạn Diệu Thần bối rối, không, tôi tới tìm một người bạn, anh có bạn gái hả? Không, không bạn gái. Thế crush thì sao? Anh có crush không? Vạn Diệu Thần giật mình, tâm trạng phức tạp, không, cũng không có crush, lần trước vốn muốn tỏ tình với một em khóa dưới, sau đó vì chuyện của Thẩm Trường Quân, lâu lắm rồi không liên lạc với em khóa dưới đó, lạ thật đấy, sao Thẩm Trường Quân cứ làm mình rối bời vậy chứ? Vạn Diệu Thần mở mã QR, đây là WeChat của tôi, mọi người có thể QS, bỏ đi quen thêm mấy nữ sinh xinh đẹp cũng không phải chuyện xấu. Dù sao giờ mình cũng độc thân, cô ấy thật sự có bạn trai rồi à, có khi nào là cố ý bảo bạn cùng phòng lừa mình không? Vạn Diệu Thần liền nhắn tin cho Thẩm Trường Quân, cậu đang ở đâu? Cậu đang làm gì? Mình đưa cậu đi chơi nhé, ngoại ô phía đông mới mở một công viên cậu có đi không? Cậu block mình rồi à? Hắn còn tự luyến hỏi, giờ cô ấy có phải vẫn đang đợi mình đi dỗ không? Bên trong công viên, Thẩm Trường Quân giơ điện thoại lên, chúng ta chụp một tấm đi. Được, Thẩm Trường Quân mừng thầm, thế này thì có thể để avatar đôi rồi. Cô giơ điện thoại lên bắt đầu đếm ngược. 3 2 1, Thẩm Trường Quân vừa đăng ảnh, phòng ký túc xá bên cạnh cũng ngay lập tức bùng nổ, Thẩm Trường Quân có người yêu rồi. Ba cậu đang làm quân sư cho cậu ấy sao? Để bọn tớ gia nhập đi, cùng bày mưu tính kế cho Thẩm Trường Quân. Phương Phương liền nói, tiếp theo chính là điều quan trọng của buổi hẹn hò rồi, cùng nhau chơi trò chơi. Phương Phương liền nhắn, Trường Quân sau đó hai người sẽ cùng chơi những trò mạo hiểm, ví dụ như tàu lượn siêu tốc, tháp rơi tự do, nhảy bungee. Khi tim của một người đập nhanh hơn do những trải nghiệm kích thích, họ sẽ hiểu lầm trái tim đập nhanh là do đã rung động với người đi cùng. Hơn nữa, những trò chơi mạo hiểm sẽ khiến cậu trở nên trông bất lực nhưng dễ thương, kích thích lòng muốn bảo vệ của đàn ông. Thẩm Trường Quân liền dép, rõ. Bên chỗ công viên cô liền kéo tay Cửu Thiên Dạ, đi thôi, chúng ta đi chơi một vài trò mạo hiểm đi. Thẩm Trường Quân liền nghĩ lại, hiệu ứng cầu treo, bất lực nhưng dễ thương. Lúc sau hai người ngồi trên tàu lượn siêu tốc đều rất là bình tĩnh. Tiếp sau nữa là khủng long trỗi dậy, hai người vẫn giữ được tinh thần vô cùng bình tĩnh. Một anh nhân viên tiến tới hỏi Thẩm Trường Quân, có sợ không? Cái sợ là tiếng kêu của người đấy, nhưng hai người vẫn rất bình tĩnh. Anh nhân viên thấy vậy thì quỳ gối than khóc, đây là một thất bại trong sự nghiệp của tôi. Tại sao các cậu lại không sợ chút nào chứ? Hai người ngại ngùng nhìn nhau, những trò này so với kiếm bay thì còn kém xa. Lúc này Phương Phương nhắn tin tới, sao rồi, cậu có bất lực dễ thương dựa vào anh ấy không? Thẩm Trường Quân dép lại, dù là trò nào, cảm giác cũng còn kém xa kiếm bay, rời núi lấp biển, quay tay làm mưa tạo gió. Lúc này bên ký túc xá, sinh viên cả lớp đều gia nhập nhóm quân sư luôn, phòng chật kín người, cả bọn đọc xong tin nhắn mà cạn lời, sao Thẩm Trường Quân lại bắt đầu kế hoạch thứ hai rồi? Lúc này Cửu Thiên Dạ mua kem cho cô. Hai người ngồi trên ghế đá cùng nhau thưởng thức, thật ra cứ im lặng bên cạnh anh ấy, cảm giác rất tuyệt rồi. Thẩm Trường Quân đỏ mặt nhìn Cửu Thiên Dạ, nhưng nếu như có thể ra một vài việc thân mật hơn thì càng tuyệt hơn. Cửu Thiên Dạ thấy vậy liền hỏi, sao em cứ nhìn nó không rời mắt vậy, em cũng muốn thử hả? Thẩm Trường Quân bối rối, vâng, muốn thử vị của cái kem của anh, không biết vị nào ngọt hơn. Thẩm Trường Quân ngại ngùng, nói ra miệng rồi, xấu hổ quá, đề nghị cùng ăn một chiếc kem, nhưng may mà anh ấy đồng ý rồi. Cửu Thiên Dạ lúc này lại quay sang cửa hàng kem, ông chủ cho tôi một que kem vị này nữa, bạn gái tôi muốn ăn. Thẩm Trường Quân bất lực,
Ý em không phải vậy. Cửu Thiên Dạ ôm một bịch kem, mặt đầy nghiêm túc hỏi, không phải em muốn ăn sao, anh không chỉ mua vị này, mà còn mua cho em mỗi vị một chiếc này, sao em không ăn nữa? Thẩm Trường Quân đành đáp, tự nhiên em không muốn ăn nữa. Lúc này cô phát hiện ra gì đó, chờ đã hơi thở này, từ khi thức tỉnh khả năng nhận thức, mình đều vô cùng nhạy cảm với mùi của mọi thứ ở xung quanh, nghe nói, chỉ cần tiếp tục tiến bộ, sau này còn có thể điều khiển các vật qua không trung, thao túng lòng người, dựng nên thế giới ảo. Thẩm Trường Quân vội chạy đi, mình cảm nhận được một hơi thở quen thuộc, mau đi với em. Cửu Thiên Dạ khó hiểu hỏi, lẽ nào là một kẻ nổi loạn, hay là Hàn Tiêu? Sau người ngơ ngác núp trong bụi, hóa ra là Thẩm Trường Minh và Vi Sinh Nhu cũng bí mật hẹn hò. Thẩm Trường Minh nói với Vi Sinh Nhu, chiếc mũ này không che được mặt, không che giấu được thân phận của chúng ta, em ấn vành mũ thấp xuống một chút. Vi Sinh Nhu vui vẻ đáp, em chính là muốn bị thợ săn ảnh chụp được, anh sợ à chủ tịch. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.